Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục Chuyện xưa tích cũ. Giọng đọc Thủy Tiên. Bi kịch có thật phía sau ca khúc Vết thù trên lưng ngựa hoang. Phía sau mỗi bài hát đều là một câu chuyện đặc biệt. Trong đó có một ca khúc quen thuộc với nhiều thế hệ yêu nhạc tại Việt Nam mang tên Vết thù trên lưng ngựa hoang. Khoảng nửa cuối thập niên 1960, khi cuộc chiến tại Việt Nam bước vào giai đoạn khốc liệt, xã hội hỗn loạn, rất nhiều trẻ chăn trâu hồi đó, hay còn gọi là trẻ trâu, đã sống một cách tự phát và mất phương hướng, trở thành những thành phần giang hồ cộng cán. Nổi trội nhất là tứ đại giang hồ miền Nam, Đại Tỳ Cái Thế. Đại ở đây là đệ nhất giang hồ Sài Gòn, gọi là Đại Ca Thay, với băng đảng hùng mạnh và có tổ chức nhất. Dưới trướng của anh ta có một đàn em thân tín tên Hoàng Guitar, một tay du đãng khét tiếng với lối sống khác thường và chuyện đời nhiều bi kịch. Hoàng Guitar thuộc diện lưu manh trí thức, có thực tài, trầm tĩnh và biết dùng cái đầu chứ không chỉ biết đâm chém. Hoàng thi đậu tú tài toàn phần, dư sức ra Đà Lạt gia nhập trường Võ Bị, một ngôi trường có tiếng thời ấy, kiểu trường quốc tế bây giờ. Nhưng anh lại chọn ở Sài Gòn để làm giang hồ. Đặc biệt, anh còn là một tay giang hồ lãng tử với biệt tài chơi guitar cực hay. Vừa có học thức, tính cách hào hoa, lại còn giỏi giang, Hoàng nhanh chóng trở thành cánh tay đắc lực cho Đại Ca Thay với số tiền kiếm được nhiều như nước. Tuy nhiên, nếu những tên giang hồ khác dùng tiền đầu tư làm ăn, thì Hoàng lại tiêu pha vào các cuộc ăn chơi thâu đêm và có lối sống lang thang rày đây mai đó, nên đàn em thường gọi anh bằng cái biệt danh Ngựa Hoang. Sau này, khi băng đảng giang hồ Đại Ca Thay lần lượt ăn cơm tù, thì Hoàng Guitar tỉnh ngộ, hoàn lương, rửa tay gác kiếm, quay về cuộc sống bình thường cùng người bạn gái lâu năm. Thế nhưng, cuộc sống hoàn lương không hề dễ dàng, cơm áo gạo tiền khiến gia đình anh sa sút. Để giải quyết hoàn cảnh túng thiếu, nhất là khi vợ mang thai, anh quyết định trở lại và làm một phi vụ cuối cùng, tổ chức cướp đồ quân tiếp vụ. Hoàng hy vọng phi vụ cuối này sẽ giúp anh lo được cho vợ con và không phạm tội nữa. Tuy nhiên, phi vụ thất bại, Hoàng lãnh chọn một băng đạn của quân cảnh Mỹ vào lưng, mất khi chưa kịp nhìn mặt đứa con đầu lòng. Vết thù trên lưng con ngựa hoang là nhạc phẩm ghi lại một đời giang hồ của Hoàng Guitar trong bối cảnh thời cuộc hỗn loạn. Đời giang hồ nhiều sóng gió, có nhiều người muốn hoàn lương để trở thành người lương thiện, nhưng hoàn cảnh đẩy đưa, rốt cuộc vẫn không thể. Thế mới biết, bước vào thì dễ, rút chân ra mới khó. Vậy nên, trước khi quyết định một điều gì, cần cân nhắc kỹ càng. Câu chuyện của anh đã được dựng thành phim và góp phần thành công chính là bài hát Vết thù trên lưng ngựa hoang mà đến ngày nay vẫn còn rất nhiều người biết đến. Giai thoại phía sau ca khúc Giọt lệ Đài Trang. Giọt lệ Đài Trang của nhạc sĩ Châu Kỳ là một trong những bài hát nổi tiếng thập niên 60. Ẩn chứa sau ca khúc này là câu chuyện bi thương. Năm 1940, Châu Kỳ còn học phổ thông ở Huế. Ông đem lòng yêu thương một tiểu thư xinh đẹp, con của quan thượng thư, dòng dõi Tôn Thất, tên công tằng tôn nữ Kim Anh. Một lần, khi cô đang ngồi đan áo trên lầu son, ông đứng dưới đất, đánh đàn bày tỏ, nhưng cô bu một câu phũ phàng, cái đồ sướng ca vô loài, rồi quay vào nhà. Quá bẽ bàng, nên sau lần đó, Châu Kỳ không còn gặp lại cô lần nào nữa. Ông theo nghiệp hát, rồi trở thành một ca sĩ nổi tiếng của tân nhạc thập niên 1950. Sau đó ông lập gia đình. Về phần tiểu thư Kim Anh, cô lấy chồng là sĩ quan người Pháp giàu có. 30 năm sau, khi triều đình phong kiến sụp đổ, chế độ quan quyền không còn, quan thượng thư phế thành dân thường, quân Pháp thất bại ở Đông Dương và phải rút về nước, chồng của Kim Anh cũng về với người vợ Pháp ở quê nhà và bỏ mặc cô. Vô tình Châu Kỳ đã gặp lại người xưa. Cô tiểu thư quyền quý năm nào nay đã trở thành một người đàn bà khắc khổ, lang thang như một kẻ không nhà ở đất Sài Gòn phồn hoa. Xót thương cho số phận bi thảm của cố nhân, ông lấy hết tiền trong túi để cho cô. Cầm tiền trong tay, cô bật khóc. Sau lần gặp gỡ đó, nhạc sĩ Châu Kỳ đem niềm xót thương đó để viết thành bài hát Giọt lệ Đài Trang. Và số phận về sau này của cô không còn ai nhắc tới nữa, chỉ có lời ca vẫn mãi day dứt lòng người. Nỗi ám ảnh phía sau ca khúc Tuổi hồng thơ ngây. Tuổi hồng thơ ngây bắt đầu xuất hiện trong giới học sinh sinh viên từ cuối những năm 1980 và tạo nên cơn sốt với giai điệu da diết ngọt ngào. Nhưng ít ai biết phía sau ca khúc đó là một bi kịch. Người ta kể lại rằng
Tác giả ca khúc đã mất ngay sau khi sáng tác xong bài hát. Anh tên là Lê Thái Tuấn, sinh viên năm tư trường Đại học Bách Khoa, có mối tình rất sâu đậm với một cô gái từ thuở thiếu thời. Bản thân là người lãng mạn, yếu đuối, Tuấn có những lời hẹn ước với người yêu và sống cùng niềm tin vào đó. Rồi chuyện tình của anh không có được may mắn để hai người cùng nhau đi đến cuối con đường. Người anh yêu không giữ được lời hẹn và đi lấy chồng trong sự đau khổ của anh. Biết được tin này, anh về phòng ký túc xá và viết bài thơ về toàn bộ cảm xúc và nỗi lòng của mình như một lá thư tuyệt mệnh, rồi thả mình từ tầng 4 xuống để thoát khỏi những tuyệt vọng kia. Về sau, một người bạn cùng phòng đã tìm thấy bài thơ và phổ nhạc cho những lời buồn cuối cùng này. Bài hát đã khiến rất nhiều người thấu cảm hơn nỗi đau trong chuyện tình đẹp và những cảm xúc đầu đời bị tan vỡ. Bí ẩn phía sau ca khúc được phổ nhạc của Hàn Mặc Tử. Cô Mộng Cầm, tên thật là Huỳnh Thị Nghệ, quê ở Phan Thiết, là một nhà văn và được biết đến là người trong mộng của nhà thơ Hàn Mặc Tử. Tuy nhiên, mối tình này gặp ngăn trở bởi khác biệt tôn giáo và vì Hàn Mặc Tử là một thi nhân. Trong một lần Mộng Cầm đi chơi ở lầu ông Hoàng với Hàn Mặc Tử thì gặp trời mưa to, hai người vào trú mưa ở một nghĩa địa. Sau đó, Hàn Mặc Tử mắc bệnh phong và tuyệt giao với tất cả bằng hữu, kể cả Mộng Cầm. Mộng Cầm hiểu người bị bệnh phong gần đàn bà sẽ rất mau mất, vì vậy bà cố tránh mặt để ông bình phục. Nhưng tiếc là Hàn Mặc Tử đã không qua khỏi mà chưa được gặp bà một lần cuối. Nỗi đau đớn triền miên trên thể xác cộng với nỗi đau tinh thần dày vò, từ đó thi sĩ đã để lại những câu thơ thống thiết. Sau này Mộng Cầm lập gia đình và sống ẩn dật, luôn từ chối gặp gỡ báo chí. Bà qua đời năm 2007. Theo lời trăn trối của bà, gia đình mai táng bà trên lưng đồi lầu ông Hoàng. Câu chuyện tình buồn đã gieo tiếc thương và đi vào tâm thức rất nhiều thế hệ. Giải mã bí ẩn phía sau ca khúc Chuyện tình người trinh nữ tên Thi. Chuyện tình người trinh nữ tên Thi của nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ kể về người trinh nữ tuổi trăng tròn, được nhiều người theo đuổi, nhưng nàng lại yêu người nghệ sĩ đã có gia đình. Sau đó, nàng ra đi để quên cuộc tình và mất nơi rừng sâu. Nhân vật Kim Lệ Thi có thật, nhưng câu chuyện thực sự thì không được thi vị như thế. Cô vốn là vũ công trong đoàn múa Maxim nổi tiếng, mới 15 tuổi nhưng đã rất xinh đẹp, đem lòng yêu một nghệ sĩ đã có gia đình trong đoàn. Sự khờ dại của tuổi trẻ đã khiến cô mang thai với người tình. Mẹ cô vì quá sốc nên đã dẫn con đi giải quyết hậu quả để bảo vệ tương lai của cô. Nhưng vì còn quá trẻ, lại dùng phương pháp kém an toàn nên cô đã không qua khỏi. Sau sự ra đi bất ngờ của cô, có người kể rằng rất nhiều biến cố xảy ra trong đoàn múa, trên sân khấu hay cả khi ở hậu trường, khiến mọi người nghĩ rằng đó là hồn ma oan uổng của cô trở về. Họ phải lập bàn thờ để tránh những tai nạn nghề nghiệp đáng tiếc xảy ra. Và cũng từ câu chuyện này mà nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ đã lấy cảm hứng để sáng tác nên ca khúc Chuyện tình người trinh nữ tên Thi. Giải mã bí ẩn phía sau ca khúc Hoa Trinh Nữ. Nhiều khán giả nếu không biết nội tình sẽ nghĩ bài hát Hoa Trinh Nữ đơn thuần là viết về loài hoa mắc cỡ hèn mọn, không hương không sắc màu. Nhưng thực ra phía sau loài hoa ấy là một câu chuyện vô cùng chua chát liên quan đến một nữ ca sĩ nổi tiếng. Ca sĩ hát tên thật là Đỗ Thị Lài, sinh ra trong một gia đình nghèo ở Bình Long. Sau cô đi hát tại phòng trà và nhanh chóng vụt sáng. Nhờ nhan sắc mặn mà nên đã làm say đắm nhiều nhạc sĩ, trong đó có Trần Thiện Thanh. Lúc đó cả hai mới ngoài 20 tuổi. Tình yêu giữa cả hai rất sâu đậm và nhạc sĩ thường hay sáng tác bài hát riêng cho người tình. Nhưng sau đó cô Lài lọt vào tầm ngắm của tướng Vĩnh Lộc, là em họ của vua Bảo Đại, được mệnh danh là chúa tể cao nguyên, ông vua một cõi, nổi tiếng thích phô trương, tiền hô hậu ủng. Cô đã hấp hồn viên tướng tư lệnh vùng đầy quyền uy. Ông lệnh trung tá phải đích thân dùng công xa ra đón cô đến tận chân cầu thang, rồi đưa về dinh tưởng trưởng. Nhưng vì sợ cô bị hại nên người trung tá đã cố tình làm trái ý, đưa cô ra khách sạn ở, và sau đó ông ta bị cách chức. Kể từ đó cô ở lại Pleiku và hát riêng cho ông nghe mỗi đêm. Kiểu bắt vợ này rất ngoạn mục, vô tiền khoáng hậu mà chỉ có Vĩnh Lộc mới dám làm. Cô ca sĩ miền quê một bước lên mây, bỏ lại sau lưng mối tình với anh lính quèn, ca sĩ Trần Thiện Thanh. Nên sau này hận đời hận tình, ông mới sáng tác bài Hoa Trinh Nữ. Thế nhưng trước khi nghiễm nhiên trở thành nàng phu nhân trung tướng Vĩnh Lộc, cô cũng từng trải qua những sóng gió cuộc đời vô cùng bi đát.
Với tuổi trẻ sắc đẹp và giọng ca hút hồn, cô khiến cánh mày râu trong giới ăn chơi giàu có quyền thế không cưỡng lại được. Trong số đó có đại úy Ngô Bằng, cháu ruột Tổng thống Ngô Đình Diệm. Theo đuổi cô bất thành, hắn dùng vũ lực chiếm đoạt cô. Sau nỗi ô nhục bị báo chí phanh phui, cô vô cùng đau khổ và tự nhốt mình trong phòng. Tên Ngô Bằng bị cách chức đi đày, còn cô nhiều lần tìm đến cái chết. Sau khi được cứu sống, cô mạnh mẽ hơn, tiếp tục đi hát và càng nổi tiếng. Cuộc đua của những người đàn ông si tình lại tiếp diễn ráo riết. Sau mối tình với Đỗ Cao Luận bị chia cắt, cô yêu Nhật Trường. Nhưng giấc mộng phù du khiến cô rũ bỏ tất cả khi tướng Vĩnh Lộc theo đuổi. Biết ông si mê mình, cô không muốn chỉ là phòng nhì nên vạch kế hoạch buộc ông bỏ vợ con để trèo lên ngôi vị chính thất. Cô bắt tay với một ông thầy bói kiêm chiêm tinh gia Hoàng Chiêm, nổi tiếng trong giới chính khách, để phán Vĩnh Lộc có quý tướng làm vua một lãnh thổ riêng. Nếu kết hợp với cô thì công danh phú quý sẽ lên tột đỉnh. Nhờ đó cô một bước nhảy lên làm bà tướng vùng, sống xa hoa phú quý. Nhưng cũng vì mê mệt cô mà Vĩnh Lộc bất chấp lệnh cấp trên về Sài Gòn ăn Tết với người đẹp. Đêm ấy Pleiku bị quân giải phóng tấn công, Vĩnh Lộc mất chức, kết thúc sự nghiệp nhà binh của mình. Sau giải phóng năm 1975, cô theo ông tướng bại trận lưu vong ở nước ngoài. Sau đó cô đi hát trở lại, nhưng tuyệt nhiên vẫn không hát bài Hoa Trinh Nữ của Trần Thiện Thanh, kể cả khi ông đã nhắm mắt. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh VS Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.